Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh lá dừa nha. Một món bánh tuổi thơ, một món bánh dân gian quen thuộc cùng với nếp. Một cái cách làm đơn giản, nhanh gọn lẹ, không có cần nấu bánh mà bánh vẫn ngon giống như cái kiểu truyền thống ngày xưa vậy đó. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Ở đây là mình có 1 kg nếp nè, thì mình dùng đây là nếp sáp, thì các bạn dùng nếp nào cũng được ha, nếp sáp hay là nếp thái gì cũng ngon luôn. Vo rửa cho sạch rồi cái mình để yên, mình ngâm nước từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ thì hạt nếp nó nở ra, các bạn hấp nó mới nhanh chín được. Bên đây là mình có 200g đậu trắng, thì phần đậu này là mình đã ngâm với muối nở qua 1 đêm, xả sạch lại nấu cho chín. Còn này là 500ml nước cốt dừa ha, thì phần nước cốt đặc cho nó béo ngon. 100g đường, khoảng 1 muỗng canh muối, 100g đậu xanh khô ngâm nở nấu cho nó chín. Còn ngoài ra các bạn dùng chuối cũng được ha, nhưng mà chuối phải chín mùi nó mới ngon. Cho hết nửa lít nước cốt dừa vào trong chảo. Mình sẽ xào nếp, cái bước này rút ngắn thời gian mà nếp nó chín, thêm muối vô luôn. Đảo nhẹ nhẹ vậy nè, để cho nước cốt của mình nó nóng lên, thì các bạn vẫn để mức lửa trung bình thôi ha. Mình thường xào nếp cho bánh lá dừa và bánh tét thì mình thấy rút ngắn thời gian nhiều lắm. Rồi cho hết phần nếp đã để ráo nước vô. Các bạn vẫn đảo nha. Nếp mà nó rút nước cốt dừa thì hạt nếp của mình nó bóng, khi mà ăn vô nó béo và nó thơm thoang thoảng cái mùi nước cốt dừa đó. Đảo từ từ thôi, đừng có để lửa lớn quá thì hạt nếp nó rút không kịp, nó sẽ bị khét ở dưới đáy. Rồi bây giờ sẽ cho tiếp phần đậu trắng đã nấu chín vô. Nếu mà không thích đậu trắng, các bạn dùng đậu đen cũng được ha, mình cũng ngâm qua 1 đêm với muối nở, sau đó thì xả sạch hẳn nấu. Đậu trắng nó ngon hơn đậu đen, nhưng mà đậu đen thì nhìn nó bắt mắt hơn. Tùy theo sở thích à. Đảo chút xíu nữa thì mình thấy nước cốt dừa nó rút hết vào trong hạt nếp rồi nè. Bây giờ các bạn sẽ lấy đường mình cho vô sau cùng ha. 100g đường, đảo đều lên. Đường mà các bạn cho vô sau thì hạt nếp nó sẽ không có bị sượng, các bạn xào nó dễ mềm hơn. Rồi tắt bếp luôn. Lá dừa thì mình dùng cái loại lá dừa non nha, cái đọt của cái tàu dừa đó. Mình sẽ quấn lại, do hôm nay là mình làm chủ yếu là cái bánh không, nên là mình sẽ quấn theo cái chiều dài. Còn các bạn làm cái bánh nhân thì mình quấn theo cái chiều dọc ha. Đây là cái miếng lá non nè, hồi nãy là quấn một hơi hết trơn luôn nên quên quay cho các bạn xem á. Còn được một lá cuối cùng nhỏ xíu, quay cho các bạn xem cái cách quấn. Không có khó đâu, các bạn cứ bẻ cho nó co lại là mình quấn cho nó sát là được à. Cái lá dừa này nó non nên nó dẻo lắm, nó không có bị cứng. Và mình dùng cọng dây này để buộc bánh nè, do là bánh hấp cho nên các bạn đừng có sợ ảnh hưởng gì hết á. Cái nòng của cái lá dừa mình đã quấn xong, cố định bằng cây tăm ghim rồi đó. Cái nòng này cũng lớn nè. Cái bánh này thì mình sẽ cho chút xíu nhân đậu xanh vào giữa. Các bạn thích nhân nhiều thì cứ cho nhiều. Đậu xanh này là nấu chín, không có cần phải nêm hay là xào gì hết á. Rải đều một lớp vào giữa. Rồi các bạn múc thêm một lớp nếp lên nữa. Còn nếu mà các bạn làm cái bánh nhiều nhân thì phải xên nhân với đường chút muối nha, cho nhân của mình nó dẻo khô lại thì bánh nó sẽ ngon hơn. Còn nếu làm bằng chuối thì chuối phải chín mùi các bạn làm nó mới ngon, do là chuối của mình hôm nay nó chưa có được mùi đó nên là mình không có dùng chuối. Túm hai cái mép lá cho nó sát vô ha. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cọng dây ni lông này mình quấn cái đầu này mình gị chặt vô, rồi sẽ quấn tiếp những cái dòng dây còn lại. Vừa quấn các bạn vừa siết tay ha, thì cái bánh của mình nó mới dẻ ngon, chứ đừng có lỏng quá là nó không dẻ đâu, ăn không ngon. Cái mối dây cuối cùng thì các bạn rút nó lại luôn, mình rút 2 lần ha cho nó chắc. Gói thêm một cái bánh không, không cần phải nhân nè. Cái lá nào nhỏ thì mình gói bánh không, còn cái lá nào lớn lớn thì mình cho thêm chút đậu xanh vô. Rồi túm cái mép lại.
Do là bánh hấp nên là các bạn làm cũng không cần phải sợ nó bị nông nước, rất là dễ làm. Cứ quấn, cố gắng cho nó siết tay là được rồi. Còn nếu mà nấu là các bạn phải làm cái mối dây ở bên ngoài, và cũng như là cái lá nó phải chắc chắn, chứ không thôi nấu là nó sẽ bị vô nước á. Mình buộc cố định hai cái mối cuối cùng để mình chốt cái cọng dây lại ha, gị cho nó siết vô. Vậy là xong, mình gói xong hết rồi nè. Đó, những cái bánh dừa dài có nhân và không nhân. Có nhân thì mình cho nhân ít lắm, tại vì không thích ăn nhân á, ăn không nó mới ngon. Rồi bây giờ sẽ chắc vào trong cái sửng hấp ha, mình đã nấu sẵn nồi nước sôi ở trên bếp rồi đó. Bánh hấp rất là tiện luôn các bạn. Làm kiểu này á không cần phải nấu đâu. Mình thấy thời gian hấp và nấu nó cũng trên nhau 15 phút thôi à. Chắc vô hết luôn. Một cái bánh hình dạng chiều dọc nè. Rồi đậy nắp lại, bật bếp lớn ha. Các bạn sẽ hấp từ 45 phút cho đến 1 tiếng đồng hồ, tùy theo lửa lớn hay nhỏ nữa. Mình để lửa lớn thì mình hấp 45 phút. Đủ thời gian thì các bạn tắt bếp rồi cái mình cứ để yên ở trong nồi thêm 2 tiếng nữa ha, để giữ hơi ấm. Cái hơi ấm ở trong nồi này sẽ giúp cho hạt nếp nó nở nhiều hơn á. Sau khi 2 tiếng đã ủ ấm xong thì mình hãy lấy bánh ra là mình có thể ăn được liền luôn. Thay vì các bạn lấy ra chờ cho nó nguội ở bên ngoài thì hạt nếp nó chưa có được nở nhiều. Đây cũng chính là cái bước mình rút ngắn được thời gian hấp và đỡ tốn ga nữa đó. Chiều dọc nè, cái duy nhất à. Còn này là cái bánh hình chiều dài. Cái bánh chiều dọc mình cho nhân hơi nhiều ở chính giữa, còn cái bánh dài thì các bạn cho nhân ít xịu thôi, nó mới ngon ha. Bánh rất là bóng luôn, mình cho nước cốt dừa béo á. Bánh này ăn béo dữ lắm các bạn. Phải béo nó mới ngon nha, tại vì mình làm bánh không. Quan trọng nhất chính là cái độ béo. Có thêm phần đậu trắng nó bùi bùi á, kết hợp ngon lắm. Còn ngoài ra các bạn có dừa rám á, thì mình cho vô thêm một ít dừa rám trộn vô nữa là ngon lắm. Bánh mình tháo ra cái nào cũng tróc nóc, mình mới để có 2 tiếng đồng hồ thôi á, mà nó dẻ ngon vậy nè. Các bạn để cả ngày luôn, nó nguội nó càng dẻ hạt nếp hơn nữa. Béo ngậy, nếp thì dẻo ngon nè, không hề bị khô. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh cũng như là mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.